Xin chào tất cả các bạn, thì mình sẽ thông báo một tin, đó là mình sẽ khui hàng của A.R.M.Y đợt 2 nhưng mà không biết chừng nào thôi. Thì mình đã nhắn tin rồi và mình đặt được 3 đơn hàng. Không phải là 3 mà là mình đơn hàng thứ nhất á thì mình đặt là đơn hàng thứ nhất thì mình đặt thêm có bé Lê vô trọng nữa, nhưng mà hết bé Lê rồi, hết hàng bé Lê rồi, cho nên là chị đã báo hết rồi. Mình mới đặt là rùa khổng lồ đào tí nị cam, thì trên TV và Lê thì sắp đã hết rồi. Và cái tiếp theo mình nhắn cho shop á, đó là rùa khổng lồ đào tí nị cam, thì mình cũng không có thích lắm, cho nên mình đã nói shop là mình đã đỡ lên đơn hàng rồi, không, nhưng mà chị đó không có trả lời. Chị đó không có trả lời nha, và mình rất là tức, không phải là tức mà là khá là không thích lắm. Tại vì nếu mà chị đó không có đọc rồi gửi nhầm đơn hàng của mình rồi mình hoàn trả lại kỳ lắm, cho nên là chắc ngày mai thì mình sẽ nói với chị đó, mình sẽ gọi với chị đó. Chị đó không thèm rep inbox trả lời mình luôn. Chị đó mình không có biết tại sao nữa. Mình đã nói là chị ơi cho em đặt lại sushi, một bánh bông lan cuộn 90, 2 trứng khổng lồ mỗi quả 40.000, 2 quả 80.000, một đầu mèo, một bánh bao panda 25.000 á, rồi mini 22.000, tổng là 257.000 kèm cả tiền ship rồi. Thì không có thấy gì đó rep inbox luôn, không thấy gì đó rep inbox luôn, không thấy luôn á mấy bạn. Mình không hiểu tại sao nữa, chứ là khoảng tầm thứ tư mình phải gọi điện hỏi chị đó thôi. Thứ ba hay thứ tư mình sẽ gọi điện cho chị đó hỏi, chứ không biết tại sao chị đó không rep inbox là chỉ là mình. Và nó có và chị đó có để số điện thoại và những cái tin nhắn sau cái đó mình không thấy chị đó trả lời luôn, không thấy luôn á, không biết tại sao nữa. Bây giờ mình gửi ảnh cho chị đó luôn rồi nè, mình sẽ cho các bạn xem cái ảnh mà mình xin hủy cái ảnh mà mình đặt lại đơn hàng á, mình sẽ cho các bạn xem nha. Nhưng cái này không có rõ nét nha. Thì đây là cái đơn hàng mình mới đặt, mình đã gửi hình cho chị đó luôn nè. Sushi panda nè, đầu mèo nè, rồi mini nè, trứng khổng lồ nè, với lại bánh cuộn.